300m nữa, rẽ phải vào Hodgson Road, Township Road 362. Rẽ phải vào Hodgson Road, Township Road 362. Đi tiếp Hodgson Road thêm 1,5 km nữa. Kamat Road, Red Road 3062. Rẽ trái vào Kamat Road, Red Road 3062. Đi tiếp Kamat Road 800m nữa. Rẽ phải. Rẽ phải, sau đó điểm đến của bạn nằm ở bên trái.
nằm ở